Xin chào các bạn. Đây là Bhutan và Nepal, hai quốc gia bị kẹp giữa hai cường quốc Ấn Độ và Trung Quốc, nằm ở phía nam khu tự trị Tây Tạng, địa điểm chiến lược bậc nhất trên thế giới. Trong bức tranh chính trị phức tạp của khu vực Himalaya, Trung Quốc từ lâu đã duy trì sự hiện diện và ảnh hưởng mạnh mẽ dọc theo biên giới phía nam. Tuy nhiên, khác với Tây Tạng, vùng đất từng bị sáp nhập vào đại lục giai đoạn giữa thế kỷ 20 thì hai quốc gia này vẫn được giữ chủ quyền độc lập. Phải chăng địa thế hiểm trở của dãy Himalaya là tấm lá chắn tự nhiên giúp cho họ tránh khỏi tham vọng bành trướng, hay còn tồn tại những toan tính sâu xa trong chiến lược của Bắc Kinh? Vậy nguyên nhân nào khiến cho Trung Quốc không sáp nhập Bhutan và Nepal như đã làm với Tây Tạng? Hãy cùng chúng mình tìm hiểu qua video hôm nay nha! Chính sách ngoại giao của Nepal và Bhutan. Dãy Himalaya là một trong những khu vực có vị trí chiến lược quan trọng nhất toàn cầu, được mệnh danh là nóc nhà của thế giới, không phải chỉ bởi địa hình hùng vĩ mà còn vì ý nghĩa sâu sắc về địa chính trị. Nằm giữa Nam Á và Tây Tạng, nơi đây tạo thành ranh giới tự nhiên giữa hai cường quốc hạt nhân là Trung Quốc và Ấn Độ, đồng thời bao quanh là các quốc gia nhỏ như là Nepal và Bhutan. Ngoài yếu tố quân sự, Himalaya còn là nguồn sống của hàng trăm triệu người Nam Á, với các dòng chảy vĩ đại như là sông Brahmaputra, sông Hằng hay sông Ấn đều bắt nguồn từ đây. Do vậy, trong nhiều thế kỷ, ai kiểm soát được khu vực này đồng nghĩa với việc nắm giữ lợi thế về quân sự, kinh tế và chính trị trên lục địa Á-Âu. Nhận thức rõ điều ấy, Trung Quốc đã củng cố sự hiện diện của mình thông qua việc kiểm soát Tây Tạng. Song song với đó, họ cũng tích cực hợp tác với Pakistan, tìm cơ hội đầu tư vào Nepal và tăng cường uy hiếp Bhutan, những quốc gia nằm trong phạm vi chiến lược mà Trung Quốc muốn duy trì ảnh hưởng thay vì sáp nhập trực tiếp. Ngược lại, Ấn Độ lại xem dãy Himalaya là tường thành tự nhiên bảo vệ lãnh thổ phía Bắc của mình, đồng thời coi Nepal và Bhutan là tuyến phòng thủ đầu tiên trước sự hiện diện ngày càng mạnh mẽ của Trung Quốc. Vì lẽ đó, nhiều cuộc đụng độ biên giới trong những năm gần đây cho thấy sự cạnh tranh giữa hai cường quốc này không chỉ xoay quanh lãnh thổ mà còn là cuộc đấu dài hơi về ảnh hưởng và quyền kiểm soát khu vực. Trước tình hình ấy, bản thân Nepal và Bhutan không hoàn toàn bị động trong cuộc chơi quyền lực. Cả hai đều áp dụng những chính sách đối ngoại khéo léo với các chiến lược riêng biệt, nhưng có điểm chung là dựa trên nguyên tắc trung lập, đối thoại hòa bình và khai thác vị thế địa chính trị như một công cụ bảo vệ chủ quyền. Đối với Bhutan, chiến lược tồn tại của quốc gia này là sự kết hợp giữa ràng buộc chọn lọc về Ấn Độ và tránh đối đầu trực tiếp với Trung Quốc. Sau hiệp ước hữu nghị năm 1949 được sửa đổi vào năm 2007, quốc gia này duy trì mối quan hệ đặc biệt với New Delhi, trong đó Ấn Độ đảm nhận vai trò cố vấn quốc phòng, viện trợ tài chính và hỗ trợ phát triển hạ tầng. Chẳng hạn như những trụ cột kinh tế của Bhutan là các dự án thủy điện đều có vốn và kỹ thuật từ Trung Quốc, giúp đảm bảo nguồn thu ổn định mà không cần mở cửa quá mức với thế giới bên ngoài. Tuy nhiên, nước này không hoàn toàn lệ thuộc mà áp dụng cách tiếp cận an toàn thông qua bản sắc riêng, đó chính là củng cố nội lực bằng triết lý tổng hạnh phúc quốc gia, lấy ổn định xã hội, bảo tồn văn hóa Phật giáo và bảo vệ môi trường làm nền tảng phát triển. Điều này vừa giúp củng cố niềm tin trong dân chúng, vừa tạo nên hình ảnh một quốc gia hòa bình, nhân văn, khiến cho mọi hành động gây áp lực quân sự từ bên ngoài trở nên khó biện minh. Trên mặt trận ngoại giao, Bhutan cũng cực kỳ thận trọng trong xử lý quan hệ với Trung Quốc. Dù hai nước chưa có quan hệ ngoại giao chính thức, nhưng các cuộc đàm phán biên giới vẫn được duy trì từ năm 1984 cho đến nay với hơn 25 vòng thương lượng. Khu vực Đốc Lam, nơi xảy ra đối đầu tam giác giữa Trung Quốc với Ấn Độ và Bhutan vào năm 2017 là ví dụ điển hình. Trong khủng hoảng ấy, Bhutan không hề chọn phe, không kích động dân chúng mà im lặng quan sát và để Ấn Độ xử lý. Có thể thấy, đây là bước đi để giữ cho đất nước không trở thành chiến trường của các nước lớn. Do Thimphu hiểu rõ, sự kiềm chế và trung lập là tấm khiên bảo vệ chủ quyền hữu hiệu nhất giữa vùng núi đầy biến động này. Trái lại, Nepal áp dụng một chiến lược đa hướng, linh hoạt và thực dụng. Do gắn bó với Ấn Độ từ lâu đời, nên họ chia sẻ với người láng giềng phía Nam không chỉ biên giới mà cả niềm tin tôn giáo, dòng chảy văn hóa và hàng triệu kiểu dân mưu sinh, còn đồng rupee Ấn Độ từng là phương tiện giao dịch quen thuộc trên đường phố Kathmandu. Thế nhưng sự gần gũi ấy dần trở thành sợi dây ràng buộc. Khi Ấn Độ phong tỏa biên giới vào năm 2015 nhằm bày tỏ sự không đồng ý với hiến pháp mới của Nepal, khiến cho hàng hóa khan hiếm và đời sống đảo lộn, nước này buộc phải tìm đến Trung Quốc để mở tuyến thương mại thay thế qua Tây Tạng. Kể từ đó, Nepal chủ động tham gia các dự án thuộc sáng kiến vành đai và con đường của Trung Quốc, đặc biệt trong lĩnh vực đường sắt, năng lượng và viễn thông. Tuy nhiên, khác với một số quốc gia Nam Á rơi vào bẫy nợ, nước này duy trì cách tiếp cận cẩn trọng, không cho phép Trung Quốc kiểm soát hạ tầng trọng yếu và luôn giữ khoảng cách chính trị nhất định.
Giới lãnh đạo Nepal, bất kể khuynh hướng cánh tả, trung hữu hay bảo hoàng, đều nhận thức rõ rằng một Nepal nghiêng hẳn về phía Bắc Kinh sẽ làm New Delhi phản ứng gay gắt, gây bất ổn nội bộ và đe dọa an ninh biên giới. Nước này từng bước chuyển hướng chiến lược từ lệ thuộc sang theo đuổi chiến lược ngoại giao cân bằng mềm, hợp tác song phương với cả hai cường quốc nhưng không cam kết liên minh quân sự với bên nào. Như vậy, Bhutan lẫn Nepal đều hiểu rằng sự độc lập chính trị không chỉ là vấn đề lãnh thổ mà là vấn đề nhận thức chiến lược. Họ đã sử dụng sự nhỏ bé của mình như một lợi thế, với việc quá nhỏ để trở thành mối đe dọa nhưng đủ quan trọng để không bị bỏ qua. Nhờ đó, Nepal vừa có thể nhận viện trợ từ Ấn Độ, vừa tận dụng đầu tư của Trung Quốc mà không đánh mất quyền tự chủ, trong khi Bhutan tiếp tục giữ khoảng cách khi không có quan hệ ngoại giao chính thức với đại lục dù cả hai nước có chung đường biên giới. Tại sao Trung Quốc không sáp nhập Bhutan và Nepal như Tây Tạng? Từ góc nhìn lịch sử, dãy Himalaya từng có 3 vương quốc độc lập là Nepal, Sikkim và Bhutan. Trong đó Nepal gắn chặt về Ấn Độ trong phần lớn lịch sử, còn Sikkim và Bhutan lại luôn duy trì mối quan hệ chặt chẽ với Tây Tạng về dân tộc, tôn giáo và văn hóa. Tuy nhiên, bản thân các chính quyền ở Lhasa lại có mối liên hệ chính trị rất phức tạp với Trung Quốc. Trong nhiều thế kỷ, Tây Tạng là một vùng đất độc lập, nhưng rồi được nhà Nguyên của người Mông Cổ và nhà Thanh của người Mãn xem là phiên thuộc, tức là một vùng lãnh thổ có quan hệ chiều cống, gắn kết với trung tâm đế chế bằng sợi dây tôn giáo và chính trị. Vào thời nhà Nguyên, chế độ Phật trị vương hộ được hình thành, trong đó Hoàng đế Mông Cổ công nhận quyền lãnh đạo tinh thần của các nhà sư Tây Tạng, đổi lại là triều đình Trung Hoa giữ quyền bảo hộ chính trị. Đến thời nhà Thanh, mối quan hệ này càng được củng cố thông qua vai trò của các ngang bang, tức là đại thần được cử đến Lhasa, cho thấy sự can thiệp ngày càng sâu vào triều đình trung ương. Tuy nhiên, cả nhà Nguyên và nhà Thanh đều là các triều đại của ngoại tộc, chứ không phải là của người Hán. Do đó, khi nhà Thanh sụp đổ vào đầu thế kỷ 20, thì Tây Tạng đã trở thành một quốc gia độc lập, còn Trung Hoa Dân Quốc tiếp tục xem khu vực này là một phần lãnh thổ thuộc phạm vi ảnh hưởng lịch sử của mình. Sau khi thành lập vào năm 1949, Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa tiếp tục khẳng định chủ quyền đối với những vùng từng thuộc quản lý của các triều đại trước, trong đó có Tây Tạng. Năm 1950, một cuộc tấn công chớp nhoáng đã đưa nơi đây rơi vào vòng tay của Bắc Kinh. Đến năm 1951, Hiệp định 17 điểm được ký kết, chính thức công nhận Tây Tạng là một phần của Trung Quốc với quyền tự trị tôn giáo và hành chính nhất định, nhưng thỏa thuận này đã không được thực hiện. Sau biến động năm 1959 tại Lhasa, quyền quản lý được chuyển hoàn toàn về Trung ương và Tây Tạng trở thành khu tự trị trực thuộc Trung Quốc cho đến hiện tại. Về phía Nam, vua Prithvi Narayan Shah đã sáng lập nên Vương quốc Gorkha vào năm 1768 và đưa nó trở thành một thế lực hùng mạnh. Họ nhiều lần tấn công vào Tây Tạng của nhà Thanh nhưng không thành công. Sau đó Nepal chuyển hướng sang xâm chiếm Sikkim và thậm chí còn xung đột với Ấn Độ thuộc Anh. Lần này thì họ đã thất bại nặng nề và mất đi nhiều lãnh thổ. Tương tự như vậy, Vương quốc Bhutan cũng có chiến tranh với Ấn Độ thuộc Anh và phải cắt đất cầu hòa. Đối với đế quốc Anh, Nepal và Bhutan trở thành vùng đệm tự nhiên giữa Ấn Độ thuộc Anh và Tây Tạng thuộc Trung Quốc. Do đó, thay vì sáp nhập hai nước này, người Anh lựa chọn duy trì họ như những quốc gia bán độc lập, miễn là họ không gây bất ổn cho tuyến thương mại và an ninh. Cả Nepal và Bhutan vẫn giữ nguyên hệ thống chính trị riêng nhưng không còn được quyền tự quyết về ngoại giao và quân sự. Dù vậy, họ đều tránh được số phận bị sáp nhập như nhiều vùng lãnh thổ khác ở châu Á. Bước sang thế kỷ 20, đế quốc Anh suy yếu và rút lui khỏi Nam Á sau Thế chiến thứ hai, từ đó hình thành nên Ấn Độ và Pakistan. Lúc này, trật tự quyền lực trong khu vực bắt đầu dịch chuyển, tạo khoảng trống cho các thế lực mới vươn lên. Theo đó, việc Trung Quốc sáp nhập Tây Tạng vào năm 1951 và rồi Ấn Độ sáp nhập Sikkim vào năm 1975 đều là những sự kiện làm đảo lộn thế cân bằng truyền thống, mở ra một giai đoạn chính trị mới tại dãy Himalaya. Thậm chí Mao Trạch Đông từng đưa ra một chính sách đối ngoại 5 ngón tay của Tây Tạng với ý đồ chiếm lấy Ladakh, Nepal, Sikkim, Bhutan và Arunachal Pradesh. Bắc Kinh tuyên bố đây là những vùng lãnh thổ do các thế lực đế quốc chiếm giữ và gọi chúng là những phần của Trung Quốc cần phải đòi lại. Tuy nhiên, tham vọng bá chủ này vẫn chưa thể trở thành sự thật. Trong khi Ladakh, Sikkim, Arunachal Pradesh là lãnh thổ của Ấn Độ, thì Nepal và Bhutan có vẻ là những mục tiêu dễ dàng hơn. Nhưng mọi chuyện không thực sự đơn giản với Trung Quốc như khi nước này chiếm lấy Tây Tạng. Một trong những nguyên nhân quan trọng nhất là yếu tố địa lý, bởi cả Nepal và Bhutan đều nằm sâu trong dãy Himalaya, nơi địa hình hiểm trở với những dãy núi cao chót vót,
hẻm núi hẹp và vực sâu thăm thẳm. Hệ thống đường xá tại đây rất hạn chế, với nhiều tuyến đường quanh co, trơn trượt và dễ bị sạt lở, đặc biệt trong mùa mưa, khiến cho việc di chuyển thiết bị quân sự, trang bị hạng nặng và lực lượng bộ binh trở nên cực kỳ khó khăn. Ngoài ra, độ cao trung bình của hai nước đều vượt mức 2.000 m so với mực nước biển, cùng với khí hậu khắc nghiệt với mùa đông lạnh giá, mùa hè có thể xuất hiện bão tuyết hoặc là mưa lớn đột ngột, càng làm tăng rủi ro đối với hoạt động quân sự và hậu cần. Việc triển khai quân đội trong điều kiện này không chỉ đòi hỏi chi phí vật chất khổng lồ mà còn đặt ra những thách thức về sức khỏe, năng suất và khả năng duy trì chiến dịch dài hạn. Hơn nữa, để tiếp cận Bhutan hay Nepal, Trung Quốc phải đi qua Tây Tạng, một vùng cao nguyên rộng lớn với nhiệt độ thay đổi lớn, đường xá hạn chế và sự cô lập về mặt địa lý, làm tăng thêm khó khăn cho việc di chuyển và hậu cần. Như vậy, bất kỳ chiến dịch quân sự nào nhằm xâm nhập hai quốc gia trên sẽ phải đối mặt với thách thức kép khi vừa phải vượt qua các trở ngại tự nhiên khắc nghiệt, vừa duy trì lực lượng trên một tuyến tiếp vận dài và khó khăn. Bên cạnh đó, sự chênh lệch về tài nguyên giữa Tây Tạng và Bhutan cùng với Nepal càng khiến cho việc sáp nhập hai quốc gia này trở nên không cần thiết đối với Trung Quốc. Theo các khảo sát địa chất quy mô lớn do chính phủ Trung Quốc thực hiện trong suốt 7 năm và công bố vào năm 2007, thì khu vực Tây Tạng được phát hiện có trữ lượng khoáng sản khổng lồ, bao gồm khoảng 40 triệu tấn đồng, kẽm và chì, cùng với một tỷ lệ sắt chất lượng cao. Ngoài ra, cả vùng cao nguyên Thanh Tạng còn có uranium, borax và kali, đều là những loại khoáng chất hiếm có giá trị đặc biệt trong sản xuất công nghiệp, năng lượng hạt nhân và hóa chất. Tây Tạng cũng sở hữu một trong những mỏ lithium lớn nhất thế giới, tập trung ở các hồ muối Chát Bố Gia, Nằm Mộc Thố hay là Tây Thai Cát Nãi Nhĩ, với trữ lượng ước tính hơn 2.400.000 tấn lithium carbonate. Đây là nguồn nguyên liệu quan trọng trong ngành công nghiệp pin, điện tử và xe điện. Không chỉ giàu tài nguyên, toàn bộ khu vực cao nguyên Thanh Tạng còn giữ vai trò trọng yếu về mặt địa lý, được mệnh danh là tháp nước của châu Á khi có đến 10 con sông lớn bắt nguồn từ đây, trong đó có Dương Tử, Mekong và Brahmaputra, cung cấp nguồn nước ngọt và tiềm năng thủy điện khổng lồ cho cả khu vực. Có thể thấy, với giá trị kinh tế và quân sự như vậy, việc sáp nhập Tây Tạng mang lại cho Trung Quốc lợi ích chiến lược trực tiếp, giúp củng cố an ninh biên giới, kiểm soát nguồn nước và khai thác khoáng sản quy mô lớn. Trái lại với Nepal và Bhutan thì lại không đem đến những lợi ích tương tự. Cả hai quốc gia đều có diện tích nhỏ, dân số ít, địa hình núi cao hiểm trở và nền kinh tế chủ yếu phụ thuộc vào nông nghiệp tự cung tự cấp, du lịch cùng với viện trợ phát triển. Nguồn tài nguyên khoáng sản hầu như không đáng kể, các ngành công nghiệp còn yếu và thu nhập bình quân đầu người vẫn ở mức thấp so với khu vực. Nếu đại lục sáp nhập hai nước này, họ sẽ không thu được lợi ích kinh tế đáng kể mà còn phải gánh thêm chi phí lớn để xây dựng cơ sở hạ tầng, cải thiện đời sống người dân và duy trì hệ thống quản trị ở những vùng núi xa xôi. Điều này không những làm tăng gánh nặng tài chính mà còn tạo ra nguy cơ bất ổn xã hội và xung đột sắc tộc, nhất là trong bối cảnh hai quốc gia này có mối liên hệ chặt chẽ với Ấn Độ. Quan trọng hơn, Nepal và Bhutan hiện nay là hai quốc gia độc lập cũng như là các thành viên của Liên Hợp Quốc. Còn Tây Tạng tuy giành được độc lập trên thực tế trong giai đoạn 1912-1951 nhưng lại không có quan hệ ngoại giao chính thức với bất kỳ nước nào, ngoại trừ Mông Cổ. Với hoàn cảnh hiện tại, nếu Trung Quốc giảm tấn công Nepal và Bhutan, chắc chắn nước này sẽ vấp phải sự phản ứng dữ dội từ cộng đồng quốc tế, trong khi các đồng minh cũng không thể công khai ủng hộ. Bên cạnh đó, trong giai đoạn nhà Nguyên và nhà Thanh, Tây Tạng là một phiên thuộc, chịu sự kiểm soát lỏng lẻo của chính quyền trung ương, trong khi Nepal và Bhutan là những vương quốc độc lập, dù trên danh nghĩa vẫn là chư hầu của Trung Quốc. Hơn nữa, khi mà khu tự trị Tây Tạng vẫn còn đang bất ổn, với những phong trào ly khai vẫn đang âm ỉ, thì việc chiếm lấy những lãnh thổ mới không thực sự hợp lý, bởi chiến tranh không chỉ đòi hỏi tiền bạc và vũ khí mà còn sự đồng thuận của xã hội. Ngoài ra, cả Nepal và Bhutan đều là mắt xích chiến lược trong an ninh của Ấn Độ. Sau khi giành độc lập vào năm 1947, nước này kế thừa vai trò của Anh tại khu vực Himalaya và duy trì ảnh hưởng mạnh mẽ đối với hai quốc gia láng giềng. Trong đó, Nepal có quan hệ kinh tế và văn hóa sâu rộng với Ấn Độ, còn Bhutan ký hiệp ước hữu nghị năm 1949 cho phép Ấn Độ tư vấn về chính sách đối ngoại và đảm bảo quốc phòng. Bên cạnh đó, về mặt chiến lược, Trung Quốc nhận thấy việc duy trì Nepal và Bhutan trong trạng thái độc lập nhưng chịu ảnh hưởng gián tiếp mang lại lợi ích nhiều hơn. Một Nepal trung lập giúp Bắc Kinh duy trì hành lang thương mại qua dãy Himalaya, mở ra lối kết nối giữa Tây Tạng và Ấn Độ. Trong khi Bhutan ổn định giúp bảo vệ sườn phía nam của Tây Tạng và tránh tạo thêm điểm nóng chính trị trong khu vực. Do đó, bất kỳ hành động sáp nhập nào cũng sẽ khiến Trung Quốc dễ bị cô lập về ngoại giao, kích hoạt phản ứng từ các liên minh như là Quad, bao gồm Mỹ, Nhật Bản,
Ấn Độ và Úc, đồng thời làm tổn hại nghiêm trọng đến hình ảnh quốc tế của đại lục. Chính vì vậy, thay vì làm cách bạo lực như với Tây Tạng, thì Trung Quốc lựa chọn cách tiếp cận mềm dẻo hơn, dựa trên ảnh hưởng kinh tế và ngoại giao lâu dài. Duy trì vùng đệm với Ấn Độ. Trên thực tế, việc không thôn tính Nepal và Bhutan không đồng nghĩa với sự thờ ơ. Trái lại, Trung Quốc coi hai vùng đệm này là điều cần thiết bảo vệ lãnh thổ cũng như ổn định không gian ảnh hưởng tại Himalaya. Chính quyền Bắc Kinh đã áp dụng chiến lược vùng xám bằng việc xây dựng cơ sở hạ tầng, đường xá và làng mạc tại các khu vực tranh chấp như là Đốc Lam, Jagalung và Mechuma, đồng thời thúc đẩy các cuộc đàm phán biên giới nhiều vòng nhằm củng cố yêu sách lãnh thổ và tạo ra thực tế mới trên mặt đất. Theo thống kê, các khu định cư này bắt đầu được xây dựng từ năm 2016 và có thể phát triển về số lượng và quy mô với tổng cộng khoảng 19 ngôi làng và 3 khu định cư có thể chứa gần 7.000 người. Trong đó có nhiều khu nằm ở độ cao lớn, trung bình khoảng từ 3.832 m so với mực nước biển. Nhờ đó, chiến lược này giúp Trung Quốc mở rộng hiện diện và tạo áp lực ngoại giao, buộc Bhutan điều chỉnh lập trường mà không cần đến xung đột trực tiếp. Ngoài ra, bối cảnh địa chính trị hiện đại cũng khiến Bắc Kinh phải cân nhắc. Trong thời kỳ căng thẳng ba bên giữa Ấn Độ, Trung Quốc, Pakistan, chẳng hạn qua các sự kiện như là chiến dịch Sindor của Ấn Độ vào năm 2025, khu vực Himalaya không còn là chiến trường trực tiếp mà đã trở thành không gian cạnh tranh ảnh hưởng. Bắc Kinh nhận ra rằng bất kỳ cuộc xung đột nào nhắm vào Nepal hay Bhutan đều sẽ khiêu khích Ấn Độ, làm bùng nổ đối đầu quân sự quy mô lớn trên dãy Himalaya. Đây là một kịch bản cực kỳ tốn kém, có khả năng làm gián đoạn các kế hoạch phát triển kinh tế của Trung Quốc trong khu vực, đặc biệt là những dự án trọng điểm thuộc sáng kiến vành đai và con đường, nơi họ đã đầu tư hàng tỷ đô la vào hạ tầng, cảng biển và các tuyến vận tải chiến lược. Hơn nữa, điều đó còn làm suy yếu nghiêm trọng sự uy tín và hình ảnh quốc tế của Bắc Kinh. Bởi lẽ, trên trường quốc tế, cường quốc này đang nỗ lực xây dựng hình ảnh trỗi dậy hòa bình nhằm tạo nên niềm tin với các đối tác quốc tế, thu hút đầu tư và mở rộng ảnh hưởng chính trị mà không phải thông qua chiến tranh. Chính vì vậy, Trung Quốc chọn cách kiểm soát bằng ảnh hưởng thay vì chiếm đóng. Với Nepal, họ đã đẩy mạnh đầu tư hạ tầng, viện trợ kinh tế và tập trận chung, từng bước gia tăng ảnh hưởng mềm mà không cần chiếm lãnh thổ. Còn với Bhutan, chính quyền Bắc Kinh theo đuổi đàm phán biên giới nhiều vòng, dùng chính sách cây gậy và củ cà rốt để thúc đẩy hợp tác kinh tế cũng như xem thử phản ứng của Ấn Độ. Chiến lược ảnh hưởng mềm. Xuất phát từ việc giữ các nước láng giềng như vùng đệm, Bắc Kinh đã tập trung vào ảnh hưởng mềm, gia tăng quyền lực thông qua các phương tiện phi quân sự, chẳng hạn như việc sử dụng đầu tư, viện trợ và hợp tác phát triển để dần khiến các quốc gia láng giềng này phụ thuộc vào mình về thương mại, hạ tầng và công nghệ. Tại Nepal, Trung Quốc nhanh chóng nắm bắt cơ hội khi đất nước này rơi vào trạng thái bất ổn chính trị và kinh tế. Sau phong tỏa biên giới với Ấn Độ áp đặt vào năm 2015, Nepal nhận ra sự nguy hiểm của việc dựa quá nhiều vào một đối tác duy nhất và Trung Quốc lập tức mở rộng ảnh hưởng của mình thông qua BRI. Vào tháng 5 năm 2017, nước này đã ký chính thức biên bản ghi nhớ tham gia sáng kiến vành đai và con đường của Trung Quốc. Ban đầu, 35 dự án đã được đề xuất trong khuôn khổ hợp tác này. Trong giai đoạn 2000-2017, đại lục đã cam kết hỗ trợ cho Nepal khoảng 4,5 tỷ thông qua các khoản vay, đầu tư và chương trình viện trợ, mặc dù không phải toàn bộ số cam kết này đều được thực hiện. Tuy nhiên, đến năm 2019, số lượng giảm xuống chỉ còn 9 dự án và trong nhiều năm sau đó, hầu như không có dự án nào được triển khai thực tế. Mãi đến năm 2024, Nepal và Trung Quốc mới thống nhất xác định 10 dự án ưu tiên trong khuôn khổ BRI, đánh dấu bước tiến cụ thể đầu tiên trong việc hiện thực hóa sáng kiến này tại quốc gia nằm giữa Himalaya. Một số dự án hạ tầng trọng điểm như là tuyến đường sắt kết nối thủ đô Kathmandu với Sikase của Tây Tạng đang được nghiên cứu triển khai, không chỉ giúp Nepal cải thiện giao thông và năng lượng mà còn củng cố vị thế chiến lược của Bắc Kinh trong khu vực. Ngoài ra, Trung Quốc còn đầu tư vào các nhà máy thủy điện như là Trishuli 3A và 3B, giúp phát triển hệ thống năng lượng sạch tại tỉnh Gandaki và xây dựng các khu công nghiệp bên Kathmandu. Song song với đó, ảnh hưởng mềm của Trung Quốc còn được thể hiện qua giáo dục và y tế. Vào ngày 21 tháng 7 năm 2025, Nepal và Trung Quốc đã ký 4 thỏa thuận về hợp tác y tế, đào tạo cán bộ, mở rộng bệnh viện và nghiên cứu đường dây truyền tải điện Rasuwagadi Kerung. Hàng nghìn sinh viên Nepal được cấp học bổng sang các thành phố như là Bắc Kinh, Thành Đô và Tây An để học tập trong các lĩnh vực kỹ thuật, y học và quản lý công.
Đại lục cũng tài trợ xây dựng trung tâm ghép tủy xương tại Bệnh viện Ung thư tưởng niệm BP Koirala, nâng cấp Viện Khổng tử tại Đại học Tribhuvan, cũng như mở các trung tâm văn hóa tại Pokhara và Lalitpur. Những hoạt động này không chỉ nâng cao hình ảnh thân thiện của Trung Hoa mà còn tạo ra một thế hệ lãnh đạo trẻ Nepal có tư duy gần gũi với Trung Quốc, từ đó định hướng chính sách đối ngoại của nước này theo hướng có lợi cho Bắc Kinh thay vì nghiêng về phía Ấn Độ như hiện tại. Mặt khác, những bất ổn chính trị tại Nepal vào năm 2025 đã mở ra cơ hội để Trung Quốc tăng cường ảnh hưởng chiến lược trong khu vực Himalaya. Bởi lẽ thay vì lo lắng trước các rủi ro ngắn hạn như là mất đầu tư hay là căng thẳng biên giới, Bắc Kinh có thể tận dụng tình hình để củng cố vai trò dẫn dắt, tái lập trật tự khu vực và kiểm soát các luồng ảnh hưởng từ các cường quốc khác. Thực tế, từ trước đó thì họ đã triển khai các chính sách nhân đạo và phát triển hạ tầng, từ việc viện trợ vaccine, cứu trợ thiên tai đến xây dựng các dự án kết nối kinh tế giao thông, qua đó khẳng định hình ảnh người đảm bảo sự ổn định trong khu vực. Và Nepal cũng chỉ là một mắt xích trong chiến lược tổng thể của Bắc Kinh tại Nam Á. Vì lẽ ấy, tình trạng bất ổn của nước này không làm suy yếu an ninh hay là sức mạnh tổng thể của Trung Quốc, mà thậm chí còn giúp Bắc Kinh tăng cường ảnh hưởng tại khu vực, đồng thời tạo thế đối trọng với Ấn Độ và các cường quốc phương Tây. Thế nên, khi khai thác khéo léo các khoảng trống chính trị và kinh tế, Trung Quốc vừa củng cố ảnh hưởng lâu dài, vừa nâng cao uy tín trong khu vực mà không phải đối mặt với những rủi ro đáng kể. Trong khi Bhutan vẫn phụ thuộc vào Ấn Độ về mặt quốc phòng và năng lượng, nhưng Trung Quốc cũng đang từng bước mở rộng ảnh hưởng thông qua nhiều hình thức khác nhau. Chẳng hạn như việc sử dụng các công cụ văn hóa, giáo dục và giao lưu nhân dân để xây dựng hình ảnh tích cực và từng bước tạo thiện cảm trong xã hội Bhutan. Một số sinh viên Bhutan đã nhận được học bổng sang Trung Quốc du học, còn các đoàn nghệ thuật, vận động viên và nghệ sĩ Trung Quốc cũng được mời sang biểu diễn diễn đàn, giao lưu văn hóa tại Thimphu. Ngoài ra, việc Trung Quốc xây dựng các làng biên giới hiện đại tại khu vực tranh chấp Gia La Phúc cũng được xem là một phần trong chiến lược ảnh hưởng ứng dụng nhằm tạo ra sự hiện diện dân sự, du lịch và thương mại dọc biên giới. Chính sách này cho thấy chính quyền Bắc Kinh đang ưu tiên xây dựng quan hệ thân thiện và hợp tác lâu dài, dùng các dự án nhỏ nhưng ổn định để tạo ra sự phụ thuộc tự nhiên thay vì áp đặt hay là chiếm đóng. Nhìn chung, trên bản đồ Nam Á, Bhutan và Nepal đều là những vùng đất gắn liền với nhịp thở của dãy Himalaya, đóng vai trò như những bức tường tự nhiên, đồng thời là cánh cổng sinh tử giữ cho thế cân bằng quyền lực của Trung Quốc và Ấn Độ được duy trì qua nhiều thế hệ. Về phía Trung Quốc, họ nhìn hai quốc gia trên qua lăng kính cơ hội khi khai thác các khoảng trống quyền lực, tăng cường các mối liên kết kinh tế và hợp tác hạ tầng cùng với các hình thức ngoại giao mềm nhằm xây dựng một ảnh hưởng lâu dài mà không gây căng thẳng quân sự trực tiếp. Với Bắc Kinh, những biến động ở Nepal hay thái độ dè dặt của Bhutan không phải là trở ngại mà là thử thách để chứng minh khả năng điều phối và quản lý ảnh hưởng khu vực, đồng thời thu thập kinh nghiệm trong ngoại giao khủng hoảng. Trong khi Ấn Độ tiếp cận hai quốc gia này từ vị trí của một người láng giềng lâu đời, dựa vào những mối quan hệ lịch sử, hiệp ước và sự gắn kết văn hóa, tôn giáo và kinh tế. Với New Delhi, sự tồn tại và chủ quyền của Bhutan và Nepal sẽ là quyết định trực tiếp đến an ninh dọc theo hành lang Siliguri, hay còn được biết đến như cổ gà của đất nước. Trong bối cảnh cạnh tranh ảnh hưởng ngày càng gay gắt ở dãy Himalaya, Ấn Độ nhận ra rằng sức mạnh quân sự đơn thuần không còn đủ để bảo vệ vị thế truyền thống. Thay vì chỉ tập trung vào yếu tố an ninh, quốc gia này cần hướng đến cách tiếp cận toàn diện hơn, kết hợp giữa phát triển kinh tế, hợp tác xã hội và giao lưu văn hóa, bằng việc đẩy mạnh các chương trình hỗ trợ thương mại, kết nối hạ tầng và mở rộng các dự án cộng đồng với Nepal và Bhutan, qua đó củng cố lòng tin và xây dựng mối quan hệ bền vững hơn với hai quốc gia láng giềng này. Có thể nói, trong một khu vực mà mỗi con đường và mỗi ngọn đèo đều mang ý nghĩa chiến lược, thì sức mạnh thực sự không chỉ nằm ở số lượng binh sĩ hay là quy mô đầu tư, mà ở khả năng duy trì ảnh hưởng một cách tinh tế và bền bỉ. Đó là điều mà Ấn Độ cần thực hiện nếu không muốn để cán cân nghiêng hẳn về phía Trung Quốc. Trên đây là những nguyên nhân khiến cho Trung Quốc không sáp nhập Bhutan và Nepal như Tây Tạng. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.